Hello mọi người, mình lại là Khanh đây. Và hôm nay mình sẽ nói về một chủ đề vô cùng nhạy cảm với ngành. Đó là việc học phi công là mình học những gì. Có phải đơn giản như là học lái xe máy, lái xe hơi hay không? Và đặc biệt là cần phải học giỏi như thế nào nha. Vì nghề này á, mình nói mình học giỏi cũng không được. Mình phải biết mình là ai. Mình chỉ là một cái hạt cát trong cái vũ trụ kiến thức vô cùng to lớn này thôi. Mà mình nói mình học giỏi thì lại càng không được nữa. Học giỏi thì sao làm phi công, sao can đảm nhận trọng trách đảm bảo an toàn cho mấy trăm người phía sau lưng mình. Thì nói chung là cũng sẽ có người này người kia. Nhưng mà dù có giỏi hay không thì cũng sẽ phải nằm ở trong một cái khoảng, một cái giới hạn nhất định á. Nếu không thì làm sao có hãng nào dám nhận mình được, đúng không? Nên là mọi người yên tâm nha. Và mình là ai mà mình dám nói về cái chủ đề này nữa? Thì mình là Khanh, đang là phi công huấn luyện của hãng Pacific Airlines thuộc Vietnam Airlines. Và mình là phi công đúng nghĩa từ ngày 9 tháng 6 năm 2020 là ngày mà mình có tấm bằng lái phi công tư nhân đầu tiên. Hiện tại thì mình là phi công thương mại đã chuyển loại sang máy bay Airbus A320. Và đến bây giờ thì mình đã có khoảng 7-8 chứng chỉ bằng lái các loại của nghề này rồi. Nên là việc phân loại phi công gì nó cũng khá là dài dòng. Mình có thể bàn luận sau, như là phi công tư nhân này, phi công thương mại này, hay là phi công lái máy bay grandmother như là mọi người hay đùa nữa. Ok, vô chủ đề chính ngày hôm nay là tụi mình học gì để trở thành phi công. Vì có đôi lúc mình nghĩ là tụi mình không chỉ là phi công đâu, mà còn một phần là bác sĩ này, nhà tâm lý học này, nhà khí tượng học này, nhà toán học, hay là kỹ sư, luật sư gì đồ luôn á. Cụ thể là về ngành y trước đi thì tụi mình học cũng khá kỹ về tim này, tâm nhĩ, tâm thức này. Rồi về mắt thì đồng tử, con ngươi này, nhãn cầu này, các dây thần kinh nè, rồi điểm mù này, võng mạc hay là bộ phận nào tiếp nhận hình ảnh có màu, bộ phận nào tiếp nhận hình ảnh không màu, bao lâu thì thích nghi được nhanh với bóng tối là 10 giây này, thích nghi hoàn toàn là 30 phút. Rồi ví dụ như là mình đi lặn, mình xài bình dưỡng khí này và lặn sau bao nhiêu mét thì phải chờ 24 tiếng để được lên máy bay lại. Rồi điều kiện nào chỉ cần chờ 12 tiếng thôi thì sẽ được lên lái. Rồi học về máu này, hồng cầu, bạch cầu, hệ tuần hoàn là tới nỗi mà mình nghĩ những cái môn đó mình học tiếng Anh còn giỏi hơn học tiếng Việt nữa. Những cái bộ phận đó mình còn không biết tiếng Việt gọi tên là gì cơ. Rồi mình học qua thời tiết đi, các hiện tượng này, nhìn mây đoán trời, mây cao, mây thấp, mây trung, mây nào gây mưa, mây nào không gây mưa, mây nào gây nhiễu động nhiều, thậm chí là mưa đá hay là đóng băng nữa. Rồi gió trời mạnh yếu giật ra sao, giống như mọi người hay nói là gió giật cấp mấy á. Rồi các khối không khí nóng lạnh di chuyển sẽ tạo ra hiện tượng thời tiết sắp đến là gì. Vô vàn các kiến thức luôn, thậm chí là chuyển động của trái đất này, giống như ông bà hay nói là đêm tháng 5 chưa nằm đã sáng, ngày tháng 10 chưa cười đã tối, thì tại sao đêm tháng 5 lại ngắn mà ngày tháng 10 lại dài. Đến những cái môn khô khan như luật hàng không nè, chắc chắn phải có rồi. Thì có những cái luật chỉ cần học để biết thôi, còn có những cái luật là học để phải nhớ. Các quy định khi bay phải chấp hành, có những cái là quy định quốc tế, luật quốc tế, nhưng mà có những cái luật chỉ là của quốc gia đó thôi. Nên là mình phải để ý là khi mình vào lãnh thổ quốc gia nào thì mình cũng phải dùng luật của quốc gia đó nữa. Môn giao tiếp communication thì cũng vô cùng quan trọng, thì ai cũng biết rồi. Giao tiếp với lại phi công bay cùng nè, có thể là cơ phó hoặc cơ trưởng. Cho dù tổ bay mình có là người Việt Nam hết đi nữa thì cũng có những cái thủ tục bắt buộc phải dùng đúng mẫu câu đó ở tiếng Anh để tránh hiểu sai ý nhau á. Nói chung là cái procedures, dịch ra nghe nó kỳ ghê. Thủ tục liên lạc với đài không lưu nè, hay là các anh chị em thợ máy cắm dây nói chuyện với lại tổ bay dưới đất, thậm chí là có thể liên lạc với các máy bay khác nữa. Đa số thì là đều dùng chung một cách nói thống nhất hết, chứ không phải là lúc nào cũng kiểu thích nói gì thì nói á. Nhưng mà nhanh gọn, xúc tích, dễ hiểu là những cái yếu tố mà đã tạo nên cái ngôn ngữ hàng không chung này. Còn những cái môn mà đặc thù tính toán phải dùng nhiều não, như là môn nguyên lý bay nè, hay là học về những cái động cơ đốt trong đốt ngoài, dòng điện một chiều, hai pha, ba pha, hệ thống thủy lực, tính trọng tải, hiểu được cách cấu tạo và hoạt động của các cái đồng hồ trong máy bay, và cũng như là những cái sai số của nó nữa, vân vân và vân vân. Không biết là nghe mình kể xong mọi người sẽ thấy cái việc học phi công này nó khô khan, hay là mọi người sẽ thấy hứng thú nhỉ? Tim khô khan, tim hứng thú. Và nói chung là tụi mình cũng phải học khá là nhiều thứ, khá là nhiều lĩnh vực liên quan, mỗi cái biết một chút ấy. Và dĩ nhiên là không thể nào thuộc hết tất cả rồi, nhưng mà tụi mình phải biết tìm kiếm những cái thông tin mình cần ở đâu ấy. Và so với nghề Và so với nghề kiểm soát viên không lưu, hay là thợ máy, hay là những vị trí liên quan trực tiếp đến với phi công tụi mình ấy, thì thu nhập của tụi mình tương đối là cao hơn. Nên đồng nghĩa với việc là tụi mình có trách nhiệm nhiều hơn. Có thể nói như là nếu mà có chuyện gì xảy ra đó thì phi công luôn là người sẽ phải chịu trách nhiệm, vì cũng là người đưa ra quyết định cuối cùng trong những cái tình huống rủi ro cũng cao hơn. Nên là mình nghĩ cái việc học phi công này, ngoài thể chất này,
năng lực học tập chắc chắn phải có ra thì tinh thần trách nhiệm cũng phải vô cùng cao. Đôi khi không phải là mình chỉ nghĩ cho bản thân mình, nếu mà mình còn phải nghĩ đến hàng trăm hành khách ngồi phía sau lưng này, gia đình mình này, hãng mình này, đất nước mình này, nghề của mình nữa. Thật sự mà nói thì nhờ việc học phi công mà mình đã có trách nhiệm hơn so với bản thân mình rất là nhiều luôn á. Trước đó thì vẫn biết là mình phải làm gì á, nhưng mà cái tinh thần tự giác học á nó không có cao như bây giờ. Nói tóm lại là trải qua vô số lần học hành thi cử đếm không xuể cho đến giờ, và có một tương lai nữa với mình thì khoảng 30 năm với nghề nữa. Nếu mà không có chuyện gì xảy ra thì tụi mình cũng đã xác định luôn là sẽ phải học cả đời rồi. Mình nghĩ là học cũng tốt mà, đôi khi mình cũng lười ấy, nhưng mà bỗng ngô bỗng gạo không? Gạo lít. Không nghe được luôn. Cái gì Hoàng Nha Vi à? Kẹo lạc. Chè Nam Mi á. Chẹo. Tới đâu rồi nhở? À, mình nghĩ là học thì tốt mà, đôi khi là mình cũng lười á, nhưng mà nhờ cái trách nhiệm phải học nên là mình nghĩ là mình nghĩ hơi nhiều. Nó sẽ giúp mình không bị thụt lùi á, mình vẫn cứ tiến tới mãi hả? Nói chung là vẫn dùng não mãi á thì sẽ không bị chậm hả? Mà Khanh lúc nào cũng nói khó hiểu ấy nhờ. Không biết là mọi người có thấy mình có vấn đề trong việc truyền đạt hay không, nhưng mà bạn mình hay nói mình nói chuyện khó hiểu lắm, nói chuyện không có xúc tích. Những cái video như thế này là mình phải viết kịch bản ra rõ ràng á, viết từng chữ ra ấy, để có thể nhìn nói, chứ không mà để nói không á thì nó cũng không có xúc tích ngắn gọn đâu mọi người. Nó sẽ lan man dài dòng lắm. Ok, nên là tới giờ mình vẫn chưa dám tự live một cái buổi nào hết, tại vì mọi người hiểu đó. Ok, tiếp. Và điều đặc biệt quan trọng nhất đó chính là tất cả các kiến thức trên, các môn học trên và tất cả các bài kiểm tra trên là đều được làm bằng tiếng Anh hết mọi người ơi. Woohoo! Nghe cái hào hứng không nhỉ? Nên hơn hết thảy, nên là hơn hết thảy để học phi công thì tiếng Anh của tụi mình phải đạt được đến một cái trình độ nhất định. Kỹ năng quan trọng nhất với nghề này mình nghĩ là kỹ năng giao tiếp, rõ ràng mà đúng không? Cái đến là kỹ năng đọc cũng phải tốt nữa, vì toàn bộ kiến thức thu nạp thì đều bằng sách vở, bằng tiếng Anh mà. Nên là dẫn đến việc kỹ năng viết cũng rất là dễ bị lãng quên đi á. Nên là tiếp tục hôm nay mình cùng với Cambly một lần nữa đem đến cho mọi người một cái môi trường giao tiếp tiếng Anh với là gia sư bản ngữ. Tuy là mình cũng khá mạnh dạn trong giao tiếp, nhưng mà mình chỉ dùng những cái mẫu câu đơn giản thôi ấy, vì mình vốn không có giỏi viết cả tiếng Việt và tiếng Anh luôn á, nên là câu cú ngữ pháp của mình nó không có phong phú và đa dạng á. Nên là lần này mình sẽ học một chút ngữ pháp cùng với các thầy cô, đọc vài cuốn sách để có thể chỉnh được lỗi phát âm cũng như là nhấn nhá luôn nha. Hi! So my name is Ari and I'm your tutor today. How can I help you? Someone sent me a picture of the plane one time. Amazing! Say hi! The signal's not very good. Give me a moment. Oh my god, I'm so sorry. What's his name? His name is Milo. Marlo. Milo, yes. Actually, I want to improve my pronunciation and my intonation. So please stop me whenever something goes wrong. Yes. Nothing is worth more than this day. Okay, perfect. Sword. Is Sword. I know because of the W. You don't pronounce the W, just sword. Sunrise is fine, but you have to wake up so early. So loiter or loiter. It's such a small book. Oh my god. Yeah. It's tiny. I don't know how it could be small like this. Tell me more. I want to know what the relationship is between being a designer and a pilot. I just try to improve my speaking skills. No, and it's good. I like how it's clear and confident. Like you say it really well. Like you speak really well. Thank you. What's your channel about? Like what's your main content? My main content is about pilot. My career. No. Oh, You're I forgot to... You didn't even tell me that. So today we have learnt that being a pilot is just like being an artist. Have a good evening. Good night. Vậy là trong thời gian hàng không nước mình đang hồi phục từ từ lại thì bản thân phi công của tụi mình cũng cố gắng ôn luyện một chút mỗi ngày để được sớm quay trở lại bầu trời. Sao nhỉ?
Thì hôm nay mình cùng với Cambly có code From Khanh 60 giảm ngay 60% cho khóa học 12 tháng và còn được tặng cả Crema ebook cho các bạn nữa. Và code này chỉ có hạn đến hết tháng 11 thôi, nên là mọi người tranh thủ dùng ngay để luyện nói tiếng Anh cùng với mình nha. Và nếu mọi người còn có những câu hỏi về nghề, về việc học phi công, về ngành ngành với nghề hay là quá trình mình trở thành phi công, thì mọi người có thể hỏi mình ở dưới phần bình luận, thì mình sẽ trả lời thêm cho mọi người ở các video kế tiếp nha. Đang đám cưới ở dưới mọi người ơi. Mình đóng hết cửa rồi nhưng mà ở đây nó không có cách âm lắm nha. Chung là chúc mọi người học tập tốt tiếng Anh và có nhiều cơ hội hơn trong tương lai này nha. Cảm ơn mọi người thiệt là nhiều và hẹn gặp lại mọi người trong video kế tiếp nha. Bye bye.